Đây chính là những âm thanh kỳ lạ mà Khoai gặp được trong khu rừng rậm bờ đông Madagascar, châu Phi. Và trong hành trình ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau đi sâu vào rừng tìm những sinh vật kỳ lạ. Ôi, Khoai thấy rồi. Khoai thấy rồi. Khoai không những gặp được một con mà là hai con cùng một lúc. Để tới được nơi đặc biệt này, Khoai phải về lại thủ đô Antananarivo của Madagascar để thực hiện một giao dịch tiền bạc. Sau đó đi về hướng đông ra hướng biển 130 cây số. Nơi đây có những tán rừng mưa rộng lớn và ở trong những khu rừng đó có nhiều sinh vật kỳ lạ, những loài cây khổng lồ, những loài động vật có thể khiến mọi người trở nên kỳ lạ. Chào buổi sáng tất cả mọi người, mình là Khoai, chào mừng các bạn đến với kênh Khoai lang thang. Khoai đang ở sân bay Morondava. Khoai vừa làm xong thủ tục, mọi người sẽ nhìn thấy ở đây là cái phòng chờ để mà mình có thể ra được máy bay ngoài kia. Khoai vừa mới trải qua một cái hành trình làm thủ tục ở sân bay rất là đặc biệt, tại vì ở đây hoàn toàn không có máy soi chiếu hành lý, hoàn toàn không có những cái phương tiện mà mình hay nhìn thấy ở những cái sân bay khác, mà đây chỉ là một sân bay nhỏ, có một phòng chờ, một quầy làm thủ tục. Hành lý sẽ được kiểm tra bằng những cái anh người trần mắt thịt, là người ta sẽ dùng mắt nhìn vào hành lý và mở ra kiểm tra thủ công. Với lại á, có một kinh nghiệm nhỏ nhỏ là nếu mọi người có để tiền ở trong hành lý, trong ba lô, có nghĩa là hành lý ký gửi sẽ kiểm tra bằng tay, và hành lý mà mình đeo trên lưng á cũng kiểm tra luôn, thì Khoai có để một ít tiền ở trong đó, thì mọi người đừng nên để tiền ở trong ba lô hay gì hết, tại vì mấy anh kiểm tra, mấy anh thấy tiền thì mấy anh sẽ hỏi mình về vấn đề tiền tiếp và nhỏ nhỏ. Thực ra cái này là cái vấn nạn mà Khoai gặp ở bên Madagascar rất nhiều. Đây chính là cách mà người ta ghi cái vé máy bay, ghi thủ công bằng tay, bằng viết mực bình thường, chứ không phải là in nha. Còn hành lý của mình thì người ta cũng ở phía sau này và người ta cũng ghi bằng tay luôn, tất cả đều là ghi bằng tay, chuyến bay các kiểu ghi bằng tay. Và chúng ta sẽ quay về lại Antananarivo, thủ đô của Madagascar. Sau đó Khoai sẽ có một cái hành trình để đi về bờ đông của Madagascar, một cái nơi mà nó xanh tốt hơn. Một tuần chỉ bay có 2 chuyến thôi mọi người. Lâu lắm rồi Khoai mới có cái cảm giác mà mình đi bộ ra máy bay kiểu như vậy. Ở đây á, bà con cô bác cũng rất là hay chụp hình kiểu kỷ niệm với chiếc máy bay á. Hầu như ai cũng sẽ chụp hình trước khi lên máy bay. Ở đây hình như không có số ghế, trên vé của Khoai để là số 41. Chắc là ngồi đại hả ta? How can I find my seat? Just random. I'm on 11. Do they have a seat number? Because we don't have a seat number. Oh, you don't? Yeah. Khoai không có ghế, số ghế. Press the button. Mình cứ xích vô đi để cho người ta qua. Thank you so much. Yeah. Cứ ngồi đi rồi hồi nữa hỏi người ta xem ghế nào trống. Vì trên vé của Khoai không có để số ghế, cho nên là Khoai phải ngồi ở cuối ở chiếc máy bay và đợi coi cái ghế nào trống thì Khoai cứ vô ngồi. Khoai nghĩ là do bạn nhân viên ở chỗ làm thủ tục bạn quên ghi số ghế, tại vì thấy mấy hành khách kia ai cũng có hết, tới Khoai với lại Su là không có, trống lỏng chỗ này. Khoai không sao, nhiều khi mình ngồi ở hàng cuối nó đỡ ồn hơn, chứ ngồi ở trên nó gần cái cánh quạt thì nó lại ồn với cái loại máy bay này. Giờ thì hy vọng là mình được ngồi cuối luôn cũng được, không sao hết, đỡ phải thay đổi chỗ ngồi liên tục. Và đúng như mong đợi, Khoai ngồi ghế chót luôn. Cũng là lần đầu tiên Khoai đi máy bay mà người ta quên ghi số ghế cho Khoai á. Mà có một cái hay ở sân bay mà ngày hôm nay Khoai đi á, là người ta bay rất đúng giờ. Đúng 11 giờ là máy bay lăn bánh và cất cánh. Nhưng mà có một cái này hơi xui là Khoai ngồi ngay cái chỗ mà cái cửa kiến máy bay nó hơi trầy ra, là nhìn ra ngoài không có thấy được nhiều khung cảnh, mọi thứ nó cứ mờ mờ và nó không được rõ ràng. Khi mà máy bay bay lên cao á, thì chúng ta có thể nhìn thấy được cái địa hình đặc trưng và màu sắc thổ nhưỡng đặc trưng ở bờ Tây Madagascar. Mọi người sẽ thấy có một cái màu xám xám, nâu nâu và rất ít cây cối. Vì bờ Tây Madagascar nhận được rất ít lượng mưa, chủ yếu là mưa nó sẽ đổ nhiều ở bờ đông Madagascar, xong rồi băng qua những cái dãy núi á, thì qua tới bờ Tây không khí nó khô, nó không còn mưa nhiều nữa. Máy bay thì nhỏ nhỏ, chặng bay cũng có ngắn khoảng trên dưới 1 tiếng đồng hồ à, nhưng mà chúng ta vẫn có thức ăn nhẹ là một cái burger nha. Và cái burger này rất đặc biệt bởi vì ở phía trong nó có dồn một cái loại nhân, đó chính là cà tím xào thơm, phô mai. Ăn vui mọi người, không có gì quá đặc sắc,
Nhưng mà lần đầu tiên Khoai thấy người ta dùng cà tím xào ở trong burger. No. Yep. Thank you. Anh đã hỏi là Khoai có muốn ăn thêm không? Anh vẫn còn. Dễ thương mọi người. Mấy bạn tiếp viên ở đây rất là dễ thương luôn. Thời gian bay của chúng ta đâu đó cỡ 1 tiếng đồng hồ. Mọi người có nhớ là ở tập trước mà Khoai đi thăm cây bao báp á, từ thủ đô Antananarivo phải mất 2 ngày 1 đêm, 20 mấy tiếng đồng hồ chạy xe thì mới tới được đại lộ bao báp. Nhưng bây giờ mình bay máy bay ngược lại là mình mất có hơn tiếng đồng hồ hà. Từ trên cửa sổ máy bay chúng ta có thể phóng tầm mắt ra xa để mình nhìn thấy được những thị trấn, những làng mạc. Và phần lớn ở đây được kết nối với nhau bằng những con đường mòn, những con đường đất. Rất hiếm khi mà Khoai nhìn thấy đường bê tông ở cái nguyên cái chuyến bay mà Khoai nhìn ra. Cho nên bởi vậy mới thấy là ở đây bà con cô bác đi lại giao thông nó khó khăn cỡ nào. Giờ thì máy bay sẽ hạ độ cao và chúng ta sẽ đáp xuống sân bay của thủ đô Antananarivo và tiếp tục một hành trình ở bờ đông. Khoai đã xuống được máy bay và đáp tới sân bay của thành phố Antananarivo. Từ máy bay chúng ta sẽ đi thẳng đi bộ vô trong nhà ga luôn, không có ai hướng dẫn rõ ràng mà cũng không có xe buýt đưa đón hay có ống lồng gì đâu. Đi thẳng vô trong đây rồi tới cái cổng của nhà ga thì sẽ có một bạn nhân viên đứng đó và chỉ tay cho mình vô thôi. Cũng khá là sơ sài ha mọi người. Khoai đáp xuống rồi Khoai thấy nhà ga quốc nội chỉ có 1-2 cái băng chuyền hành lý gì đó thôi. Rồi sau đó hết trơn. Cái đợt trước mà mình bay xuống đây chính là nhà ga quốc tế. Nhà ga quốc tế thì cách đây cỡ 15 phút đi bộ, sát bên thôi. Khoai đã lấy đủ hành lý và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tìm một chiếc taxi đi thẳng tới Andasibe. Vừa bước ra tới sảnh sân bay thì có rất nhiều anh taxi. Anh tới anh chào giá và hỏi Khoai đi đâu. Cho nên là Khoai quyết định là đứng lại để mà trao đổi thêm với mấy ảnh. 200,000 to Andasibe. 200 euro. 200 euro. Just to Ari, how much? 1 triệu. Sau khi mà nghe mức giá 200 euro của mấy anh taxi thì Khoai quyết định là mình sẽ đi qua nhà ga quốc tế hôm bữa. Này mọi người nhìn thấy nhà ga quốc tế hôm bữa đông đúc, bây giờ vắng teo rồi tại không có chuyến bay đến nên là cũng không, mấy cái quầy này người ta cũng đóng cửa. 200 euro là cỡ gần 6 triệu tiền Việt Nam cho 130 cây số, 130 mấy cây số thì nó hơi bất ngờ á, hết hồn luôn á. Nên là nó, nếu mà chia ra giá tiền trên một cây số là rồi chắc là phải 40-50 ngàn tiền Việt Nam mình một cây số thì nó quá cao. Nên là Khoai quyết định là Khoai sẽ thử hỏi thêm một vài chỗ nữa coi giá cả làm sao rồi mình sẽ quyết định. The one way avec driver. Yeah. Avec fuel, with driver. Yeah. And it's for 2 people. 2 people. That's something like that. Anh đang kiểm tra xe coi có xe không mọi người. Chúng ta sẽ giá ở đây là 400.000 Areri là cỡ 2 triệu mấy tiền Việt Nam cho một chiếc xe và bao gồm cả hành lý và nhiên liệu mọi thứ. Xong rồi xe đó sẽ chở Khoai tới khách sạn và xe sẽ chạy về một mình. Thì Khoai thấy là rẻ hơn taxi một nửa nên là chắc là mình sẽ đi bên đây luôn, đỡ phải trả giá mấy anh taxi. Xách cái giỏ này mắc cỡ mọi người, giống đang đi chợ quá nhưng mà không sao. Cái giỏ từ mấy ngày đầu mua để đi chợ tới bây giờ vẫn còn xách. Một cái chiếc xe xịn nha mọi người, xe mới tinh à. Thank you so much. Bây giờ thì sẽ trả tiền và lên xe mọi người. Xe này xịn nha mọi người. Màn hình cảm ứng lớn, xong rồi có camera 360 độ đầy đủ. Và nó cũng mới nữa, cái cửa kiến này trông dắt à. Hổm ra mình đi xe, ôi anh bật nhạc chết, đừng anh ơi em dính bản quyền chết. Xe đang tiến thẳng vô trong trung tâm của thủ đô Antananarivo để mà Khoai với lại Su sẽ cùng nhau đi đổi tiền. Vì mấy hôm nay đi quá chừng đi xài cũng hết trơn tiền rồi nên là bắt buộc phải vô lại trung tâm đổi. Ở sân bay vẫn có chỗ đổi tiền nhưng mà bữa Khoai nói đó, tỷ giá ở sân bay sẽ thấp và ở trong trung tâm tỷ giá sẽ tốt hơn. Và ở trong trung tâm này mọi người sẽ nhìn thấy cái cách đổi tiền cũng khác biệt lắm. Mình không thể đổi tiền trong ngân hàng được. Tại thứ nhất, ngân hàng sẽ không có nhận đổi một số tiền quá lớn trong ngày. Thường phải vô ngân hàng phải xếp hàng lâu, xong rồi vô người ta kêu là hôm nay hết hạn mức đổi tiền đô rồi. Mình phải đổi ở ngoài khách sạn hoặc là đổi ở những cái anh mà cò đổi tiền trên đường. Nó sẽ khá rủi ro nha, nhưng mà tỷ giá rất cao, cao hơn tới 10 mấy % so với ngân hàng. Nhưng mà đã có một sự cố diễn ra, chỗ đổi tiền quen thuộc của Khoai đã đóng cửa. Close hả? Hay là kiếm mấy anh ở trên đường? Mà hôm nay chủ nhật cái người ta nghỉ hết trơn, không biết ở đây quán ăn nhà hàng người ta cũng đóng cửa luôn. Xong rồi mấy cái quầy đổi tiền
Và Khoai đã có một giải pháp thay thế. Yes. Thank you so much. Anh nhân viên lễ tân khách sạn này, anh sẽ vô và anh gọi một người đặc biệt tới đây, giúp cho chúng ta có thể đổi tiền. Và người đàn ông bí ẩn sau điện thoại nói là sẽ đổi cho Khoai tỷ giá 4.300. Cái quầy đổi tiền bên cạnh khách sạn này, mấy lần mà Khoai đổi á, người ta đổi tỷ giá tới 4.500 lần. Nhưng mà ông này ông nói là ông chỉ đổi được 4.300 thôi. Sau một hồi phân vân á, thì anh lễ tân anh chỉ vô trong, anh nói là kìa, ông chủ đổi tiền ảnh đang ngồi á, giờ tôi sẽ vô tôi hỏi coi tỷ giá có được nâng lên thêm xíu nào không. Rồi ảnh ngồi anh trao đổi, ảnh nói chuyện với cái chú đó, thì chú đó mới cũng suy nghĩ, xong phân vân, chú đó mới nói là 4.400 được thì đi vô sảnh khách sạn đổi liền. Khoai thấy tỷ giá cũng được nên là quyết định là mình đi vô trong sảnh khách sạn đổi luôn. Vô trong đây thì mới phát hiện ra có thêm một cái phí nữa, đó chính là cái phí tiền cà phê môi giới cho các anh lễ tân này, 10.000 Ari, cỡ 55.000 tiền Việt Nam nữa. Drink coffee. Dạ, dạ, dạ. I accept it here for give him to eat because not yet they eat. Chú này mọi người nhìn chú hiền hiền vậy nhưng mà chú rất quyền lực. Trong người chú lúc nào cũng xách theo một cái túi rất nhiều tiền, euro, đô la, tiền Madagascar mà số tiền lớn nha, nặng trịch. Mà chú lớn tuổi mà chú cũng không có ai bảo vệ hết. Thường thì chú sẽ đi lang thang và tìm những người có nhu cầu đổi tiền để đổi nè, hoặc là kết nối với những anh lễ tân khách sạn giống vậy, ai có nhu cầu gọi tới rồi chú chia tiền hoa hồng. Đổi tiền chuyên nghiệp như vậy chứ chú không có đếm tiền mọi người. Chú nói chú lớn tuổi rồi tay run, trí nhớ cũng không tốt nên là nhờ Khoai đếm tiền giùm chứ chú không thể nào tự đếm được. How old are you? How old are you? 80. 81. Yeah. Wow. Thank you so much. Misaucha. Bye bye. Gửi cho ông kia lên su. Ok, Misaucha. Bye bye. Nên nói chung là mọi người đổi tiền bên đây cũng phải trả giá. Nó cũng hơi mệt một xíu. Giờ thì mình sẽ cùng nhau thẳng tiến tới nơi mà mình đang cần tới. Chúng ta sẽ cùng nhau đi thẳng về phía đông khoảng 130 cây số sẽ tới được thị trấn Andasibe, một nơi rất đặc biệt với rất nhiều loài động vật đặc hữu. Nhìn ở bản đồ lớn này, mọi người sẽ nhìn thấy bờ đông của Madagascar rất xanh mướt, trái ngược hoàn toàn với bờ tây. Dù đoạn đường chỉ có 130 cây số, nhưng mà mọi người đoán thử coi thời gian Khoai đi mất bao nhiêu. Chính xác là Khoai đã mất khoảng 5 tiếng mấy 6 tiếng đồng hồ để mà đi một cái đoạn đường chỉ có 130 cây số. Và trước mặt chúng ta chính là lý do vì sao Khoai đi chậm. Kẹt xe liên tiếp 2-3 tiếng đồng hồ luôn. Và chúng ta chạy được chút, lại kẹt một chút, chạy được chút, kẹt nguyên khúc dài. Không thể nào mà đi nhanh được vì đường chỉ có một làn xe mỗi bên thôi. Cho nên chỉ cần có một cái tai nạn nhỏ hoặc là một cái chiếc xe bị hư là kẹt dài hàng tiếng đồng hồ. Còn đối với người dân mà sống hai bên đường á, thì cái việc kẹt xe á, là một cái giống như một cái ngày hội á. Mọi người đi ra ngoài đường để ngắm dòng xe kẹt xe. Việc kẹt xe này Khoa thấy giống như một cái sự kiện vậy đó. Mọi người đi ra đường để nhìn kẹt xe. Tà lá má. Xe cứ chạy chậm chậm thì tới khi mặt trời lặn thì chúng ta cũng đã qua được cái đoạn kẹt xe 2-3 tiếng đồng hồ rồi. Y như trên bản đồ mà Khoai nhìn thấy, phía bờ đông này cây cối sum xuê hơn, những cái cánh rừng xanh mướt. Nhìn cái đoạn đường đèo này tự nhiên thấy nhớ những cung đường ở vùng cao Việt Nam mình á. Chắc là sau chuyến này Khoai sẽ phải đi một cái chuyến Cao Bằng hoặc là Hà Giang lại thôi. Đi thêm khoảng 2-3 tiếng đồng hồ nữa thì trời tối dần và chúng ta đi qua một cánh rừng đặc biệt. Cánh rừng này bao bọc lấy cái con đường độc đạo đi vô trong thị trấn Andasibe. Ngày mai chúng ta sẽ đi vô trong khu rừng này để mà tìm hiểu. Nhưng mà tối hôm nay khi đi ngang qua, Khoai nhìn thấy có rất nhiều người cầm đèn pin và đi bộ dọc cái khu rừng này. Khoai đố bà con cô bác mình nha, mấy người này cầm đèn pin đi bộ đi qua đi lại nhìn vô rừng để làm gì? Mọi người đoán đúng rồi đó, tại vì ở đây có rất nhiều loài động vật đặc hữu và có những cái loài mà tụi nó chỉ đi ra ngoài vào ban đêm thôi, cho nên muốn quan sát được thì phải đi ban đêm. Nhưng mà cái mùa này cũng rất là hay mưa nha, nên là Khoai cũng mong là ngày mai trời không mưa để Khoai có thể đi quan sát mấy em đó. Trưa ngày mai Khoai cũng sẽ đi vô trong rừng để mà tìm mấy cái em loài đặc hữu mà hoạt động vào ban ngày. Mọi người nhớ coi tới phần sau cái clip nha. Chắc chắn có rất nhiều thú vị với mấy em thú đặc hữu này lắm. Tới nơi của khách sạn rồi mà sao tìm không ra? Thấy không có giống trên bản đồ. Hay là nó xây mới lại ta?
Yang Mariam dia vani film ala misy ty. Thì sao? Bye bye. Ok. Bye bye. Thank you so much. Nặng anh ơi. Ui, nện khỏe quá. Đèn tự động rồi ha. Đi tới đâu sáng tới đó. Rồi. Tắt được rồi em, họ lên kia quay. Ở đây không có wifi hả? Cố lên anh ơi. Ở đây người ta làm cái màn để dân ngủi nhìn dễ thương vậy. Có tới 3 cái phòng, một cái bồn rửa mặt ở ngoài, nhà vệ sinh. Đây là một cái phòng nhà vệ sinh riêng nha, đóng lại. Nhưng mà bên đây có một cái căn phòng rất đặc biệt, người sẽ nhìn thấy nè. Căn phòng này đặc biệt lắm. Ở phía trên có cái đèn, rồi ở dưới nhìn thì cứ tưởng nó là nơi để tắm thôi, nhưng không. Tôi nghĩ đây là cái phòng cầu nguyện dành cho những người mà đậu hồi á. Thì nó chỉ có 4 mặt là lát ốp gạch vậy thôi, rồi mà không có cửa gì hết luôn. Xong rồi phía bên đây mình có một cái bàn làm việc nhỏ. Rồi ở trong đây là cái nhà tắm cũng rộng, có thể tắm rửa ở đây, có cái dời hoa sen ở đây. Cả một cái căn hộ như vậy, 2 cái giường ngủ, cửa sổ 2 cái. Vậy là hết rồi. Nhưng mà giá rẻ ha, 60.000 Ari à. Chắc là bên này. Ủa, khu vực ăn tối của chúng ta, chắc chỗ này người ta trải sẵn 2 cái bàn ăn, mình sẽ ngồi đây đợi. Ở trong đây hình như là cái bếp hay sao á. Salam á. Can I come? Me? Thì sao chả? Anh đang chuẩn bị đồ ăn, bên kia có cái bếp. Đấy, ở đây chúng ta có một cái nồi khoai tây chiên. Oregano. Tiêu. Pepper. Chứ bỏ thêm tiêu vô nữa. Muối. Bỏ tỏi lên trên steak xong rồi đi áp chảo. Zebu beef. Cái căn bếp cũng đơn sơ mọi người. Khoai tây chiên thơm quá. Bên đây thì có một cái nồi cơm từ cái gạo lứt hơi đỏ đỏ đặc trưng của người dân Madagascar. Chén dĩa rau sạch sẽ. Khoai hay kêu bò beef steak ở Madagascar là vì bò zebu làm theo cái kiểu chiên như vậy nè. Chính là một trong những cái món rất phổ biến ở đây. Vì thịt bò zebu là cái thực phẩm chính mà. Hầu hết những cái cánh đồng ở Madagascar người ta đều nuôi bò zebu. Cho nên trong những cái khách sạn nhà hàng như vậy có thể không có gà, có thể không có vịt, không có cá, nhưng mà bò zebu thì thường sẽ có. Nên là bây giờ khuya rồi đâu còn món nào đâu, nên Khoai là chỉ có thể kêu được cái thịt bò zebu chiên. Gọi là beef steak cũng không đúng, tại vì ở đây người ta ướp gia vị và ướp nhiều muối xong rồi chiên khô nó luôn. Vì một phần nữa là thịt bò zebu có mùi rất đặc trưng. Đây là cái cách làm giúp cho nó đỡ đi cái mùi bò và dễ ăn hơn. Ở đây thì chú có cho Khoai da ua làm từ sữa bò zebu. Mình sẽ ăn thử da ua trước. Trời, cái căn bếp thì đơn sơ, và mọi người sẽ nhìn thấy chú trang trí, chú lau chùi chén dĩa rất là gọn gàng. Nó có một cái lớp ván sữa dày dày múc lên, nhìn giống sữa chua da ua phô mai Đà Lạt ha. Chua, kích thích vị giác, mà béo nha, cái lớp ván trên mặt béo nhạy à. Cái sữa này của chú á, nó không có bị quá nồng cái mùi bò zebu đặc trưng mà Khoai ăn những cái sữa chua ở ngoài tiệm. Với lại chú lên men á, nó hơi nhiều chút nên nó hơi chua. Nên thành ra chút tự nhiên hồi nãy Khoai thấy là thường sữa chua người ta hay cho ăn tráng miệng. Mà mới khai vị mà chú cho ăn sữa chua Khoai cũng thấy lạ. Thì ra là nó chua quá, kích thích vị giác thì nó giống như một món khai vị. Yes. Yeah. Thì sao trời? Wow. Xin ké miếng khoai tây chiên nha. Trời ơi, chiên vàng rụm luôn. Nóng hổi mà hơi áo dầu một xíu mọi người. Đói bụng quá. Ăn miếng khoai tây chiên mà thấy nó ngon. Vì sao trời?
Miếng bò này nó hơi rời, nó ra 4 cục nè, 1 cục, 2 cục, 3 cục. Nó còn dính với nhau bằng một xíu xíu sự liên kết thôi. Với lại Khoai thấy nó hơi quá lửa. Tối về mà mấy ảnh còn vô bếp làm đồ ăn cho mình là quá cảm kích rồi. Không có đòi hỏi gì thêm. Đây mọi người có thể nhìn thấy này, nó chín 100% luôn. Rồi giống ăn cơm sườn quá. Thơm mùi tỏi, thơm mùi tiêu. Giống như Khoai dự đoán, miếng bò nó bị quá lửa. Thật ra là Khoai đang rất là đói nên ăn có miếng thịt về ăn là đã quá xuất sắc rồi. Mời mọi người ăn chung với Khoai nha. Chú đã đem nước ép ra. Mì sao trời. Cam và đu đủ. Thank you so much. Nhìn ngon lắm nha, thank you. Chua chua ngọt ngọt, thơm mùi đu đủ mọi người. Lần đầu tiên Khoai thấy người ta xay cam với đu đủ chung nhau á. Dù đây chỉ là một nhà nghỉ bình dân giữa thị trấn nhỏ, nhưng mà mấy ảnh chuẩn bị bữa ăn tối rất là chỉnh chu luôn. Và đặc biệt là không chỉ có nước ép trái cây đâu, mà còn có cả trái cây để tráng miệng nữa. Cái vỏ phía trong nó hồng hồng luôn. Và đây là tổng bữa ăn ngày hôm nay cho 2 người, bao gồm cả tráng miệng và trà. Sáng hôm sau. Sáng sớm hôm nay khởi đầu bằng việc cúp điện, cúp nước. Anh chủ nhà nói là điện sẽ cúp từ 8 giờ sáng tới chiều tối, chưa biết khi nào có lại. Và nước cũng như vậy. Không sao cả. Hồi nãy Khoai đã xài nước suối để rửa mặt, đánh răng. Một buổi sáng chưa có nắng luôn mọi người. Và ngày hôm nay mình đã dậy rất sớm. Wow. Sáng sớm mọi người sẽ cảm giác không khí rất yên bình, trong lành, dễ chịu. Và bà con cô bác đang cùng nhau dắt tay đi chợ. Trời, hôm nay nhiều mây quá. Với lại do trời còn sáng sớm á, nên là nó chưa có ánh nắng mặt trời. Mấy đứa nhỏ chơi đá banh. Wow, quá xuất sắc. Mình là 2 bạn nữ luôn nha. Dữ thiệt. Rồi vô nhà người ta luôn. Phía bên kia chính là một cái nhà ga đặc biệt. Khoai sẽ đi ra bên đó để mà mình mua một cái vé tàu để mà đi ra ngoài biển. Nhà ga nhìn đẹp ha, cổ kính. Nhìn nó cứ kiểu hoài niệm, hoài cổ làm sao á, mà nó nằm giữa một cái khu rừng xanh mướt. Ở dưới bờ sông á thì mấy cô đang giặt đồ, mấy chị đang giặt đồ. Bà con cô bác ở đây á, rất là hay giặt đồ ở dưới bờ sông hay là những cái con kênh, con mương như vậy. Xong rồi sẽ phơi ngay trên bờ sông luôn. Salama. Ở đây Khoai đang thấy người ta bán bánh khoai mì nướng mọi người. Khoai mì ở đây là một cái nông sản phổ biến, cho nên nó là hầu như những cái món ăn vặt đều làm từ khoai mì. Đây người ta cũng đang bày khoai mì ra bán trên đường nè. Chợ này là một chợ nhỏ thôi, nên mọi người sẽ thấy người ta bán rau, bán trái cây, mấy cái sạp. Khoảng tầm mười mấy cái sạp là hết chợ rồi. Bên đây là rau cải, bên đây lại là khoai mì nữa. Salama. Salama. Bày khoai mì nhỏ nhỏ ở dọc. Khoai không hiểu gì hết. Salama. Khoai mì người ta bày thành từng cụm, từng nhúm như vậy. Rồi để dọc cái thành đường như vậy để bán. Salama. Thường ở nhà trồng được á thì sẽ đem ra đây bán luôn, chứ không cần một cái quầy, một cái sạp nào hết. Khoai nghĩ chắc là Khoai sẽ ăn thử cái bánh khoai mì của cô này. Nhìn giống bánh khoai mì ở Việt Nam, tự nhiên cái nhớ đồ ăn Việt Nam. Salama, cô đang bày đồ ra. Nhìn hấp dẫn lắm. Và nó cháy xém vàng, giống y chang bánh khoai mì bên mình ha. 200 Ari cho một cái bánh khoai mì là cỡ 1.001 tiền Việt Nam. Vẫn còn ấm luôn. Nó dày, nó hơi dầu một chút, có nghĩa là cô chiên chứ không phải là nướng mọi người. Khoai sẽ bẻ thử ra nha, để mình coi được cái cấu ở trong cái bánh. Dẻo. Wow. Bên ngoài giòn giòn, ở trong thì dẻo, thơm khoai mì. Chỉ khác bánh khoai mì ở miền Tây quê Khoai nè. Miền Tây quê Khoai nó sẽ béo đến từ nước cốt dừa người ta trộn ở trong đây. Còn cái này nó béo vì là mọi người dùng dầu để chiên. Mọi người nghe thấy tiếng rúp đúng không? Tại vì giòn lắm. Ăn xong thấy đỡ nhớ đồ ăn Việt Nam. Vì sao chà? Bye bye. Trời, cái bánh khoai mì này nó phổ biến đó mọi người.
Bên tay phải của khoai cũng có một quầy bán bánh khoai mì y chang. Wow. Xong rồi có bán chuối nữa. Salama. Bắt đầu là chợ đông đông hơn rồi. Đây là một cái làng nhỏ thôi, một cái thị trấn nhỏ xíu à. Xung quanh đều là rừng và cây cối tùm lắm. Sáng 6-7 giờ là sương mù giăng kín lối luôn. Salama. Salama. Cái đường thích quá mọi người. Một cái đường nhỏ, xong rồi mấy cái cây dây bí dây bầu gì á, nó mọc xanh mướt ở bên đây, nắng chiếu xiên xiên, thích thiệt á. Không khí thì trong lành. Salama. Salam. Một cây cầu bằng gỗ luôn. Và một con suối bắc ngang qua, cổ chảy ngang qua. Mọi người có thể nhìn thấy phía bên đây nguyên một cái dòng suối. Nước trong thiệt ha. Tự nhiên cảm giác muốn tắm ghê. Salama. Khu vực bên này cây cối sum xuê hơn, nước nôi đều đủ đầy hơn, thành ra là người ta trồng trọt cũng tốt hơn là cái khu ở thủ đô hoặc là ở bờ Tây. Giờ thì khoai quẹo phải bên đây là nhà ga ở phía trước mặt của chúng ta rồi. Trời, mấy em chó nằm giữa đường thoải mái luôn á. Salama. Ở bên này thì khoai thấy người ta không có cái ngăn cách hay ranh giới gì với khu dân sinh đâu. Đường tàu thì cứ lộ thiên vậy thôi. Đây có một cái quầy bán đồ lưu niệm nhỏ nhỏ. Có mấy trái chuối, trái đu đủ. Ở bên kia cũng có một cái tiệm tạp hóa nhỏ. Cái gì ở đây nó cũng nhỏ nhỏ xinh xinh hết mọi người. Dễ chịu quá. Không khí trong lành, mát mẻ. Mấy anh ở đây đang sửa hay là di chuyển cái gì á. Chắc thay thế mấy cái rây tàu bị cũ. Ở đây khoai thấy bán một cái loại bánh giống như là bánh nướng hay sao á. Trời, làm nhớ bánh phồng tôm Việt Nam mình, chắc là mình sẽ mua ăn thử. Mà sao thấy người ta để phía trước nhà thôi. Salama. Mình sẽ tự lấy luôn. Hình như là từ khoai mì. Nó mỏng mỏng này nè, mà nó hơi giòn nha. Mình nhìn gần mình sẽ thấy kết cấu của những cái sợi khoai mì đặc trưng. Salama. Salama. Chị chủ nhà. Machiru. Machiru. Maniok. Maniok. Bánh này tên là maniok. Sara. Giòn rụm luôn. Machiru. Sara Machiru. Mình nhai kỹ sẽ thấy có vị béo béo nhẹ. Khoai nghĩ cái này là khoai mì người ta cán mỏng ra, xong người ta chiên giòn lên. Ai, sẽ có được chung mày giá nè. Rồi sẽ hỏi bao nhiêu tiền? Tiền rêu. Em không hiểu đâu chị ơi. Ấy để pha mai yo. Thì sao chả? Socha. Bye bye. Bye bye. Thì sao chả? Mastua. Rồi bây giờ mình sẽ đi qua bên nhà ga cổ cổ kia. Trời, nhỏ này nó đang ôm củ khoai mì á, củ khoai. Salama. Wow. Quá trời bự luôn. Nguyên một củ khoai. Đi chợ với mẹ hay sao á. Bye bye. Đây là nhà ga của Andasibe. Mọi người sẽ thấy á, kiến trúc cổ. Cái mái của nó rất đặc biệt. Và chủ yếu á, xây bằng gạch nung màu đỏ. Mấy cái cột kìa, Khoai nhìn thấy kia người ta có ốp đá ở ngoài nữa nên nhìn thấy nó cổ kính lắm. Cái này là mặt sau. Mặt sau nên nhìn mình sẽ đi vòng qua mặt trước đi. Nhà ga này hình như là theo Khoai được biết là một tuần chỉ có 2 chuyến tàu chở khách thôi, chủ yếu là chở hàng. Nên là muốn đi cái ga này là phải vô coi vé. Không biết nay có mở cửa không nữa. Salama. Ủa đóng cửa rồi.
Làm sao để có thể vô coi được mua vé ta? Hay là nhà ga này không mở cửa ta? Rồi xong, chính xác là bỏ hoang 100% rồi. Khoai thấy trong này trống lỏng à. Wow, tự nhiên Khoai hơi hoang mang rồi. Có thể là cái nhà ga này đã bị bỏ hoang rất lâu rồi. Tại vì Khoai đọc đó là đường sắt ở bên này á, có nhưng mà không có được tu sửa tu bổ và cũng không có chạy đúng giờ giấc á. Muốn chạy muốn nghỉ à. Nên là cái việc mà đi du lịch bằng đường sắt bên đây là một trong những cái việc rất là hên xui may rủi. Over there, not here. It was been before, but the railway station is over there and now. They Yeah. already changed at their side. Thank you so much. Cái anh tour guide hồi nãy anh nói với Khoai á, là cái nhà ga này là người ta không xài nữa, bỏ hoang rồi. Mà Khoai thấy cái nhà ga bự chả bá lửa gì không xài. Người ta chuyển sang cái nhà ga nhỏ nhỏ mới xây nhỏ xíu bên kia. Nói chung là đi Madagascar, Khoai cảm giác có nhiều cái cũng hơi khó hiểu thiệt. Mà mấy cái phòng này cũng bỏ hoang hết trơn à. Ở đây có một cái bảng nhỏ người ta để nè. Tàu. Ủa sao không có chỗ của mình ta? Khoai nghĩ cái phòng này là phòng bán vé nè, nhưng mà không có ai trong hết. Chắc là Khoai sẽ hỏi thêm người dân xung quanh đây, xong rồi mình sẽ tìm cách mua vé sau. Không mua được vé tàu, vậy là coi như kế hoạch đầu tiên ở Andasibe đã thất bại. Giờ thì Khoai sẽ đi thẳng ra cái con đường độc đạo mà tối hôm qua mình đi á. Hai bên con đường đó chính là hai cánh rừng rậm và trong đó có rất nhiều loài động vật đặc hữu. Mình sẽ cùng nhau đi tìm một người hướng dẫn viên có thể dẫn chúng ta đi xuyên vào trong những cánh rừng này. Và ở trong đây có rất nhiều loài động vật đặc hữu. Nổi tiếng nhất là mấy em phượng cáo. Mấy em mà nó hay chu mỏ nó kêu là mọi người thấy ở trên mạng internet rất là nổi tiếng á. Với lại trong đây cũng có mấy em tắc kè bông nữa. Vượn cáo là tới mấy loài nữa nha. Nhưng mà sẽ có những loài hoạt động vào ban đêm và những loài hoạt động nhiều vào ban ngày. Cho nên đó là mình hy vọng là ngày hôm nay mình đi vô trong rừng mình sẽ thấy được vài loài. Và thường á thì mình đi bộ lại đằng kia sẽ có mấy anh hướng dẫn viên đứng ngay cái đầu những cái vườn quốc gia đó. Mình có thể nhờ mấy anh dẫn mình đi để gặp những cái con bự. Sao dép của mình nó cứ kêu ẹt cái trời. Đi được khúc chưa tới cổng của khu bảo tồn thì Khoai đã bắt gặp được một anh hướng dẫn viên nhiệt tình. We go in the park now. You go to the park now? Yeah. You have a guide? I'm a guide here. You a guy? Yeah. Can I record you? Yes. And how much for the guy for the national park? For the national park is the small hours, 2 hours is 50,000. 50,000 for One up to four person. yeah. One or two or three or four person. Yeah. Yeah. And the medium is Ariari for 3 hours. And 4 hours is 80,000 Ariari. Khoai nghĩ chắc là Khoai sẽ đi 2 tiếng là được rồi, là 50.000 Ari cho 2 người. Oh. You sure we can see the chameleon? This one. Sure, 100% sure. 100%. Let's go. If you're interested in this, here's better. Yes. But if only lemurs, go here. Say more lemurs there. Not the same. Same. Because The it's same. not. But chameleon in there. Yeah. Okay. We go this way. Okay, let's go. Yeah. Này là cái thẻ hành nghề của ảnh. Today Tuesday. Ờ, Go on Thursday. Và tất nhiên có thẻ hành nghề hướng dẫn viên thì tăng thêm một điểm sự tin tưởng vô anh này. Xong rồi Lemurs and chameleon. Maybe one of the leaf-tailed gecko. You know the leaf-tailed gecko? Telegecko. Oh, it's strange animals. Yeah. It's if they're sitting there, it's same color. Ah. If you want to try to find it, it's difficult for you. Yeah. Only me. But easy for you. Yeah. Easy with you. Yeah. Okay. Rồi Where you sẽ come from? ra Việt Nam. Vietnam. Oh. Yeah. Mọi người sẽ thấy ảnh vừa đi, anh vừa nhìn vào trong rừng. Chắc là để xem coi có con tắc kè hay con gì đang ẩn mình ở dưới, ở trên lớp vỏ cây hay không. Tại mấy con đó nó hay đổi màu da giống với cái màu vỏ cây á, cho nên là mấy cái người có kinh nghiệm tinh mắt nhìn mới thấy. Còn như mình đi nhìn lướt qua nhiều khi mình nhìn không thấy đâu. Be careful, the bike.
I find one. Huh? I find one now. Come on. Where? Come here. Here. Come. Step. Come on, picture. Anh lấy cái đèn ra mọi người. Anh tìm thấy một con. You step here. Dạ. Okay. So follow the green dot. Yes. Just there. Oh. The head is down. The body is there. Look there. You see it? Con tắc kè rồi, thấy rồi. Vì mấy em này á trùng màu với cái cây cho nên là khi mà Khoai zoom mấy ảnh vô để mọi người nhìn kỹ coi, có thấy mấy em đang núp không? Nó y chang màu cái cây luôn. Khi mà nó quay cái đầu ngang qua thì mình mới có thể nhìn thấy rõ. Okay, bye bye. Anh đồng nghiệp, anh chào tạm biệt. Giờ mình sẽ đi với anh này, đi vô trong cái làng nhỏ này. Đây là một cái làng mà mọi người có thể nhìn thấy được mấy em vượn cáo. Đây. Hy vọng là chúng ta sẽ được nhìn thấy mấy cái em ở trên hình. Nhìn dễ thương á. Tất cả kèo bông bụi chà bá lửa nè, có mấy cây cầu băng qua suối. Thì mình sẽ thẳng tiến vào trong làng này, không biết có gì ăn trong đó không ta. Mục đích ban đầu của Khoai đi tới cái cổng vườn quốc gia là để tìm mấy anh dẫn đường giống vậy nè. Tại vì mình biết là mình không có kinh nghiệm đi vào trong rừng, mình sẽ không thể nào dễ dàng nhìn thấy được mấy em đó. Nên là quyết định đi chung với mấy anh hướng dẫn viên như vậy là một quyết định đúng đắn. Buy the ticket. Mình phải mua vé ở đây mọi người. Vé của chúng ta là hello. Salama. 80 Ari cho 2 người, mỗi người 40.000 Ari mọi người. Đi sao cho? Đây là cái vé đi vô vườn quốc gia của chúng ta. Và vé này đã bao gồm hướng dẫn viên, nhưng mà đây là hướng dẫn viên chung cho một cái nhóm 5 người, 10 người. Còn Khoai đi riêng với anh này, cho nên là cái tiền hướng dẫn viên Khoai sẽ phải trả riêng cho ảnh sau. Có một cái thắc mắc đó mọi người, là Khoai nhìn thấy ở quầy bán vé người ta ghi là vé đã bao gồm hướng dẫn viên, và một cái hướng dẫn viên sẽ hướng dẫn cho một cái nhóm khoảng 10 người đi. Nên nếu một cái kinh nghiệm mọi người có qua đây á, thì mọi người có thể vô trong những cái vườn quốc gia mua vé. Mình đợi nhóm, mình có thể đi chung với những cái nhóm khác tầm 7-8 người, 10 người, rồi có hướng dẫn viên cho mình luôn. Dạ. Family of the agave. Ôi, một cái cây dứa gai chà bá lửa mọi người. Bự thiệt mọi người ơi. Mọi người nhìn thấy nè. Tự nhiên Khoai thấy Khoai nhỏ bé với cái cây dứa gai này ghê, cái lá nó cứng còng à. Và người dân ở đây hay xài cái lá này để lợp lên mái nhà, hoặc là để lót, để nằm ở dưới ngủ. Khoai thấy bây giờ cũng có ngành công nghiệp sử dụng mấy cái cây dứa như vậy để lấy cái sợi của nó làm quần áo nữa. Đây lại một cây dứa gai khổng lồ nữa, bự thiệt á. Đi cái này không cẩn thận á, cái gai, cái lá của nó cứa vô là chảy máu nha mọi người. Nó có gai và nó ngược như vậy nè, nó cứng lắm. Này, mọi người sẽ nhìn thấy những cái gai ngược, cứng còng à. Không để ý nó cắt qua cổ là kết thúc chuyến đi tại đây. Trong rừng thì mình sẽ cảm giác đó là nó độ ẩm cao, với là nhiệt độ bây giờ cũng thấp á, đang có khoảng 10 mấy 20 độ thôi. Và những âm thanh kỳ lạ xuất hiện. Trời, nó kêu quá trời luôn. Ảnh đang giả tiếng để mà dụ tụi nó ra, để cho mình có thể nhìn thấy được. Chưa nghe thấy tụi nó đáp lời mọi người.
Tự nhiên Khoai hồi hộp theo luôn. Không dám nói lớn, đi nhẹ, cười khẽ. Chim không Su? Chim kìa. You see the green dot? Ah, the bird. The one with a long tail. Dạ dạ. Nãy giờ Khoai cái tưởng đâu ảnh giả cái tiếng của con dượng cáo để mà kiếm mấy con dượng cáo trước. Ai về, ảnh giả tiếng chim, hèn chi Khoai nghe ảnh kêu chuột chuột quen quá chừng. Không sao, mình đã được ngắm nhìn một con chim đuôi dài rất đẹp. Mọi người sẽ thấy cái cây nó nhúc nhích. Ôi, Khoai thấy rồi. Khoai thấy rồi. Trời ơi, nó đu nè. Có thể nhìn anh cái không em? Mất tiêu rồi. Over there. Like, I go in front. Follow me. Dạ. Nó nè, nó vô cái đít mình nè. Chào em. Em ơi, em quay mặt qua cái được không? Năn nỉ luôn á. Nó không thèm quay lại em ơi. Ngóng quá trời ngóng, nhưng mà cuối cùng chỉ nhìn thấy bờ mông của mấy em đó mà chưa thấy được cái gương mặt của mấy em này ra sao, nên nhất quyết phải nhìn thấy cho bằng được, cận cảnh rõ ràng nhất cái gương mặt của mấy em. Toàn là quay lưng về phía mình không à. Phải lên trên đây cao, nhìn thấy nó vậy không? Dạ. Thank you. Wow. Cuối cùng thì Khoai cũng đã được nhìn thấy mấy em dượng cáo này rồi. Nhìn mặt thì nó ngáo ngáo sao, nhưng mà dễ thương mọi người. Anh có thể làm quen hai đứa được không? Hai đứa đang làm gì đó. Nhìn anh cái nè. Nè, quay mặt qua đây. Đừng có sợ. May mắn quá mọi người. Khoai không những gặp được một con, mà là hai con cùng một lúc. Đây là mấy anh Dượng nhìn thấy nó nhảy tủm từ nhánh nào nhánh nọ, chưa kịp quay phim luôn, nhưng mà dễ thương mọi người. Nhìn như một cái con gấu bông vậy, lông nó chỉ chĩa ra hai bên lỗ tai á, xong rồi cái mông của nó căng tròn giống như cái mông của mấy con chó mà. Mấy con chó gì quên rồi em? Con chó mà cục đuôi á. Camellia. Oh, I see. Khoai nhìn thấy rồi. Nó đây nè. Nó đang ẩn danh. Đố mọi người nhìn thấy. Chứ Khoai thấy rồi đó. Đây nè. Xin chào em. Trời ơi, chú gỡ mấy cái nhánh cây xung quanh để mà mình có thể nhìn rõ hơn. Chú nhiệt tình thiệt sự luôn mọi người ơi. Nó cong người lên kìa. Cái tay của nó kìa anh. Nó bò một cách chậm chạp. Ê, nó có thật sự là đang chạy trốn không vậy? Cái tay của... Mọi người sẽ nhìn thấy á,
Nó di chuyển một cách rất từ tốn. Đây, mời mọi người cùng nhau chiêm ngưỡng bài tập thể dục buổi sáng của em Tắc Kè Bông. 2, 3, 1, 2, 3, 4. Mà vẫn chưa tập được động tác nào. Nào, nhúc nhích cái chân đi em. Em phải siêng năng hơn. Sao nó không nhúc nhích luôn vậy? Nó bất động rồi. Thiệt sự là em đang sợ hả? Đang bỏ chạy thiệt không vậy? Nè, anh là mối nguy hại này, hãy chạy đi. Chạy đi em. Trời ơi, cứu tôi với! Cứu cuộc đời tôi với! Cứu cuộc đời với! Trời ơi! Em ơi, em chạy nhanh lên. Chạy lên. Cố lên. Đó, mọi người sẽ thấy nó đi chậm chậm. Cái chân của nó bấu nhẹ nhẹ vô cái cây. Xong rồi cái mắt của nó thì lúc nào cũng hí hí. Nửa tiếng đồng hồ đã trôi qua. Và em Tắc Kè Bông này, em đã chạy trốn được một quãng đường dài 20cm. Mỗi lần mà nó chạy trốn nó sẽ nó kiểu nó đã chạy chậm rồi mà vừa chạy nó vừa liếc mình coi mình có rượt theo nó không hay sao. Kiểu như là mình nhìn nó chạy mà mình không muốn rượt theo luôn mọi người, làm biếng rượt theo luôn á. Nãy giờ mình vẫn đụng tay được cái nó. Mình bắt nó trong bất kỳ lúc nào không. Anh không có bắt em đâu, em khỏi phải chạy, đứng đây được rồi. Chạy nó mất công hao năng lượng mệt nữa. Khoai nghĩ là tập tính của nó là nó kiểu nó vẫn nghĩ nó đang ẩn mình á. Tại nó nghĩ nó đang ẩn mình giữa cây lá, nên nếu mà nó di chuyển nhanh thì sẽ kích thích mấy cái loài săn mồi bắt nó. Những loài săn mồi mình thấy con nào mà chạy nhanh thì nó sẽ rượt, đúng không? Còn đây con này nó đi chậm á, mấy cái loài săn mồi cứ nghĩ nó là cái lá hay cái gì đó, đung đưa nhẹ nhẹ sẽ không bắt nó. Cho nên là nó quên mất mình là con người, mình biết nó không phải cái lá. Thôi giờ mình tha cho nó, mình sẽ đi kiếm con khác. Nói chung là cái cảm giác mà được nhìn mấy em này ở khoảng cách rất gần như vậy cũng thú vị mọi người. Và mình cũng sẽ chào tạm biệt em để mình đi trả lại cái sự yên tĩnh cho em. Mấy em này là động vật đặc hữu ở Madagascar, được bảo tồn nha. Mình vô đây mình không có được bắt hay là đụng vô hay là làm gì tới nó đâu nha. Đi với anh này xong á, thì Khoai mới thấy là kiểu mình có một người hướng dẫn viên riêng như vậy á, cũng có cái lợi. Mình đâu có cần phải ảnh đang tạo âm thanh để mà tìm thêm những cái con dượng khác nữa. Kiểu mình đi nhóm ít như vậy á là mình sẽ không có sợ đông đúc ồn ào. Mình có thể dễ dàng quan sát mấy em dượng, mấy em này nọ hơn. Rồi khi mà mình nhìn thấy được mấy em Tắc Kè Bông rồi đó, mình không có kiểu mình có thể dễ dàng quay phim mấy em hơn. Chứ đi nhóm 10 người mọi người sẽ tưởng tượng nha, người này chụp hình, người kia check in, người nọ quay. Trời, ví dụ nửa tiếng đồng hồ chắc là mình sẽ được 1/10 của 30 phút là được có 3 phút. Còn này mình được dành trọn nửa tiếng đi ngắm nhìn em Tắc Kè Bông di chuyển chậm chậm tập dưỡng sinh. Con này màu đen nè. Trời, ảnh kêu cái nó xuống theo ảnh thiệt luôn á. We have something for them to eat. Yeah. Dễ thương vậy. Con này là nó có một cái đuôi, mọi người sẽ thấy cái đuôi nó dài lắm. Cái con này dễ thương ha, cái đuôi nó tỏa ra nhìn mềm như bông, mà cái mặt của nó đen thui mà hai con mắt vàng khè dễ thương lắm. Nhảy rồi. Trời ơi, tôi chán đời quá. Nó ngồi để chờ chồng về mà chồng ta đi đâu chưa thấy về. Nó buông thả bản thân ghê. Dễ thương nhớ. Nó đu ngược người đó. Nè, tặng con cái cây nè, làm quà. Cầm đi con. Tặng tao cái cây làm cái gì? Là cái khu này là khu bảo tồn, cho nên là mấy con này nó quen người, có nhiều khách du lịch á, nên là tụi nó không có sợ người. Thiệt ra luật quy định là không có cho động vật hoang dã ăn, nhưng mà tự nhiên mình nhìn thấy mấy con này, mình nghĩ là nếu mình có chuối mình đem vô cho tụi nó ăn thì cũng
cũng dễ thương mọi người. Nhưng mà mọi người biết vì sao không? Nếu mà mình cứ cho tụi nó ăn hoài á, thì khách du lịch nào cũng vô mà cho đồ ăn á, thì nó sẽ tạo thành một cái tập tính là mấy con này nó khi thấy người nó sẽ rượt theo để nó xin đồ ăn hoặc nó kiếm đồ ăn, thì nó sẽ bị làm ảnh hưởng tới cái tập tính hoang dã của tụi nó. Khi mà mình tạo thành một cái tập tính á, mà nó có một cái thói quen nó nhận đồ ăn từ con người á, thì những cái người mà săn bắt động vật hoang dã đó có thể dễ dàng lợi dụng cái tập tính đó cho tụi nó đồ ăn và dụ tụi nó, bắt tụi nó đi mất. Chú kêu là con này chỉ gặp buổi sáng thôi mọi người. Trời dễ thương vậy. So cute. Như hai đứa con nít đang giỡn. They start at 7:30 in the morning, just in the morning. morning till 10, 11. I'm sure to show you. Chúng ta đã ra khỏi được khu rừng. Bây giờ thì chú sẽ hỗ trợ Khoai đi ra ngoài nhà ga để liên hệ với cái người bán vé. Chứ Khoai đi qua cái chỗ quầy vé đó không thấy ai hết á. Nên là sẵn nhờ cái anh này, anh tới, anh liên hệ với cái người bán vé. Anh đang hỏi người dân xung quanh xem là cái người bán vé này đâu mất tiêu rồi. Lần đầu tiên Khoai thấy là đi mua vé tàu lửa mà mệt vậy luôn mọi người. Cái người bán vé không biết người ta ở đâu. Xong rồi giờ muốn mua cũng không mua được. Không có trang web, không có mua online, không có agency hay là môi giới gì đâu nha. Mình phải tự ra nhà ga mua. Một tuần chỉ có một chuyến, thứ năm. Mà nếu mà Khoai hôm nay không mua được thì ngày mốt Khoai lại đi không kịp. They usually buy the ticket before one day. Yeah, but there's many people they gonna go there, but only 10 people. Just 10 tickets for sale. Ở cái nhà ga này người ta chỉ bán 10 vé thôi. Vậy ngày mai mình sẽ mua sớm chứ không là người ta bán cho người khác mất. Yeah, I know him. Oh, you know her. Yeah. So tomorrow morning I will speak with him. With her, yeah, because this the lady. Yeah. Thank you so much. Yeah, but anyway, we will meet at 2 p.m. tomorrow. It's okay. Yeah. Okay, thank you so much. Yeah. Yeah. Okay, bye bye. Okay, welcome. Bye. Bye. Gác qua sự khó khăn trong việc mua vé tàu, bây giờ thì mời mọi người cùng Khoai mình đi chợ chiều và kiếm cái gì đó về nhà nấu ăn nha. Có chị Mía của chị có đây mà. Mía. Ăn đến đấy. Ồ, chị cho hả? Ồ. Bye bye. Khoai phải công nhận là chị này chị ngầu, chị ăn miếng trên rây tàu. À không, mình cũng đang đi trên đường tàu mọi người. Cái tàu này một tuần có một chiếc. Thành ra là người dân xung quanh đây, người ta coi như cái đường tàu không có tồn tại luôn á. Sạch lắm á. Sạch lắm á. Sạch lắm á. Ôi, Khoai đang đi qua một cái tiệm tạp hóa nhìn dễ thương mọi người. Nhìn nó cũ kỹ. Sạch lắm á. Water? Water? Yes. Have 2,500. Tiệm tạp hóa dễ thương quá. Bằng gỗ. Vì sao chả? Salama. Tụi nó lấy mấy cái bông của cây ác quỷ mọi người. Cái bông mà có thể làm mình gây ra ảo giác như nó làm kèn thổi. Dễ sợ thiệt. Salama. Salama. Bye bye. Nắng quá trời nắng. Ở bên đây Khoai thấy mọi người đang chơi một cái gì á mọi người. Hình như là đang chơi lô tô. Salama. It's lotto. Lotto, yeah. Có cái hũ gỗ xịn quá kìa. Có cái hộp bằng cây kêu lô tô khỏe lắm luôn á. Ồ, xịn quá ha. Cái này là mình đâu có chơi được. Người ta đọc bằng tiếng Madagascar mình không hiểu.
Vậy ở đây người ta đang bán bưởi, bán cải, bán trái khóm. Xong rồi cả xóm ngồi lại chơi lô tô. Ủa ai kinh vậy? Kinh xong rồi nói chữ gì vậy? Không nói gì, đưa tờ giấy qua. Chơi lô tô hả? Không nói gì hết trơn, đưa cái tờ giấy qua. Đây có quầy thịt nè. Hai cái mía mập lù trời, hấp dẫn. Sợ lắm á. Chị có bán mía róc không ta? Nhìn ngon quá. Ăn không? Dạ. Mình dùng hành động diễn tả cho mọi người hiểu. Rồi. Chuyên nghiệp. Ở Việt Nam ít khi thèm mà ăn mía mà tưới nước kia về lâu lắm rồi. Tại giờ xe nước mía hoặc là ta cái rót sẵn á. Còn này tự nhiên nhìn cây mía mập quá thèm mọi người. Ảnh trẻ ra luôn. Trẻ ra làm bốm giống mình hồi xưa. Masiru. Yeah. Ngọt quá thì ngọt luôn. Làm nhớ lời mẹ nói hồi nhỏ, ăn mía nhai về nó sạch răng. Cứng như vậy. Cái cây này cứng quá mọi người. Cái mía này á, nó cứng hơn mía Việt Nam mình một chút. Nhìn thì cứ tưởng nó xốp. Ai về mọi người có thích ăn mía thanh diệu không? Hồi xưa Khoai nhớ ở quê Khoai có cái cây mía thanh diệu nó mập mập mà cắn nó xốp, nó mềm, nó ngon lắm. Mà giờ thấy ít người bán. Vì sao chưa? Đang ngồi giữa đường gặm mía mọi người. Tức quá. Kêu em phải ăn nửa đầu này, xong cái em quay lại ăn nửa đầu kia. Nãy biết vậy mình kêu lấy cái ngọn cho nó mềm, cái gốc nó cứng quá. Trời, gì con? Sao? Có ăn mía không? Mía không? Mấy con chó ở đây nó nhìn khách du lịch nó biết hay sao? Tại nghĩ là khách du lịch chắc là hay cho đồ ăn đó. Salama. Con chó này nó đi theo Khoai luôn rồi. Đi về Bến Tre không? Về Việt Nam. Đi con, về Việt Nam chơi không? Ở đây Khoai thấy chị chặt con gà đã sẵn, mọi người có thể nhìn gần nè. Vola. Kilo? Dạ, two dish. Two dish? Piece lo. Làm trái nó luôn đấy. Rồi xa đi. Cần. Phải mua 2 cái má đùi, 2 cái gốc tư đùi luôn. Rồi chị bỏ cái cục tạ vô chị cân. Không tới 1 ký nữa. Ari, dạ, vô là. Rual. Chắc 20.000 quá. 20.000 Ari là cỡ 110.000 tiền Việt Nam cho 2 cái đùi bự. 2 cái đùi này cũng lớn mọi người. Thêm hành lá với mấy cọng rau ngò. 1.000. 21.000. Biết sao chà? Thank you. Salama. Khoai nghĩ là Khoai sẽ mua gạo để nấu cháo. Là cái gạo lứt mà chú nói với mình ăn hổm rày, thấy ngon với ngọt với thơm quá nên mua. Bên đây cũng có một cái loại gạo đỏ khác, gạo lứt khác. Khoai có mua thêm cà rốt, chanh, hành tím, bột ngọt. Người ta đông dung lắm mọi người. Múc vô xong lấy cái tay hốt cho nó dung lên, chứ không có phải gạt ngang nè. Rồi xong. 1.600 Ari, 10.000 tiền Việt Nam mình. Ở đây á người ta ít ăn bột ngọt lắm nên cái bịch bột ngọt người ta đóng gói cho mấy gói nhỏ xíu rồi nè.
4 cái gói này hình như phải nhớ là 400 Ari, là cỡ 2.300 tiền Việt Nam cho 4 gói bột ngọt nhỏ này. Vì sao trời. Ôi chú chủ nhà. Đấy, con chó nó nhìn cà rốt mà nó cũng rượt theo nữa mọi người. Không ăn được con ơi, cái này là cà rốt sống nhân à. Làm sao để mình nói người ta là nước ép không đường ta? Dịch ra bằng tiếng ấy. Khoai đang mượn cái bếp của chú chủ nhà homestay để mà nấu ăn mọi người. Để đóng cửa lại chứ không nấu ồn mọi người ở đây. Hả? Từ nó. Ủa? Trời. Chắc là nó hư từ trước. Giờ thì mình sẽ nấu ăn. Nhưng mà mọi người có biết có một cái sự thật khủng khiếp kinh hoàng là lúc sáng Khoai thức dậy á, là sáng sớm thức dậy thôi cúp điện và kèm theo đó là cúp nước. Nên là bây giờ Khoai có một cái sáng kiến là mình phải xài nước suối để mà nấu ăn mọi người. Nếu mà đợi tới khi có điện á, là khoảng 4-5 giờ chiều thì lúc đó cái bếp của chú sẽ rất là bận, tại chú phải nấu ăn cho những khách khác nữa. Nên là thôi, mình lỡ mua đồ ăn rồi, mình lấy nước suối mình nấu cũng được. Bự ha. Ấn tượng thiệt, gà này gà ta, gà trống mà nó leo núi nữa nên là nó chắc thịt lắm. Hình như là chú chủ homestay chú không có ở đây. Nên là ban ngày Khoai thấy chú đi đâu mất tiêu rồi lâu lâu mới thấy chú. Chỉ có khi nào có khách á, chú mới tới dọn phòng cho khách thôi. Khoai ở xong rồi Khoai quỵt tiền, Khoai bỏ đi á. Nhiều khi chú đâu biết kiếm Khoai đâu đâu. Tại chú đâu có giữ căn cước, passport hay cái giấy tờ gì của Khoai đâu. Mà nhà thì cũng không có ai canh chừng khách hết, thì khách đi thoải mái à. Mình ít nước quá nên mình phải rửa tiết kiệm. Thịt tươi rói à, nó còn từng sớ. Ở trong này là đã có gạo rồi mọi người, gạo lứt á, nên mọi người sẽ thấy cái màu nó hơi đục. Rồi Khoai bỏ miếng hành tím vô. Bỏ 2 cái đùi gà chà bá lửa của mình vô. Trời, nó bự thiệt ha. Ồ, vừa ngập. Rồi, chờ gà nó sôi, nước nó sôi lên, mình giảm lửa nhỏ lại, xong rồi liu riu khoảng tầm 20 phút nữa gà chín là mình vớt gà ra là có cháo ăn. Mà Khoai phải công nhận á, là Khoai thích thời tiết bên đây thiệt á. Kiểu mình nấu ăn mà mình cảm giác ở trong bếp lúc nào gió cũng mát lạnh mà mình phải mặc áo ấm để mình nấu ăn á. Trời, ấm cúng. Mà con dao này hơi lục nha. Chắc phải dùng lực nhấn quá nhiều. Mới có một củ cà rốt mà thấy nhiều á. Khoai sắc cái này không phải hột lựu nữa mọi người, bự chà bá lửa à. Cũng hên xui ha, hột bự hột nhỏ đi. Mình nấu chung với lúc mà bỏ cháo mà cháo nở từ lừ rồi mà con gà này nó vẫn chắc nịch à. Nghe cái tiếng bụp bụp giống như là cái tiếng mà da bò á. Khoai nghĩ là chúng ta cần nấu thêm khoảng 10 phút nữa cho gà nó mềm hơn chút. Chứ về là gặm chắc là răng cỏ gặm không nổi. Xin 500 đồng bột ngọt, đổ vô. 500 đồng muối, thêm miếng nữa. Cháo hơi đặc. Khoai thích nêm cháo vừa lạc á. Mình ăn nó đỡ bị mệt trong người á. Tại vì ăn mặn quá nó cũng không tốt mọi người. Cháo mình húp mà nhiều nước mà. Rồi, cái tay của mình cũng chịu nóng hay quá chứ. Một cái đùi, 2 cái đùi. Quá nhiều hành ngọt. Trời ơi, cháo quá chất lượng mọi người ơi. 2 cái gốc tư đùi, hành ngọt. Khoai còn có một bủ bối nữa, Khoai có tiêu nữa. Nó hơi sệt chút, nấu đặc ăn cho nó no lâu. Gà này mọi người có thấy nó thâm không? Tại vì người ta lấy máu không có kỹ á, nên cái thịt của nó sẽ hơi thâm một chút. Đấy. Giờ thì mời mọi người tới với buổi ăn trưa của Khoai. Trời ơi, cháo với cà rốt cắt cục bự chọi lỗ đầu luôn á. Mời mọi người ăn cháo với Khoai nha. Nóng lắm. Cái da nó săn
mà nó dày. Trời ơi, gà chắc, cái da dẻo dẻo sực sực. Một xíu muối cho nó sệt sệt. Mọi người có thể thấy cái xớ gân xớ thịt trong con gà mà nó ngọt. Con gà này không chống chỉ định cho những ai xài răng tháo lắp, tại vì nó chắc quá. Khoai nghĩ nếu mà hồi nãy mà Khoai mua, Khoai kêu người ta chặt nhỏ ra, xong mình ăn gặm nó dễ hơn. Còn nguyên cái đùi bự này á, nó có gân, nó có đồ khó gặm hơn. Nhai nghe sực sực luôn ha. Nó cỡ 15 phút nữa mà không mấy em nhiều. Nó cũng gà đá, đủ gà đá. Đúng rồi. Mà cái da nó ngon thật sự, da nó như da heo vậy. Đầu anh thấy như da bò luôn nè. Ăn gà, húp một miếng cháo. Cảm ơn tất cả mọi người đã coi tới đây. Nếu thích clip này, mọi người nhớ bấm like, bấm đăng ký và bình luận ở phía dưới nha. Và hẹn gặp lại tất cả mọi người ở những hành trình tiếp theo trên kênh Khoai Lang Thang.